Sự tương phản dễ thương giữa Vương Khải và Đàm Tùng Vận. Ba cốt truyện chính của bộ phim Hàng không nghe bước vào gió lan tỏa sự ngọt ngào. Vương Khải và Đàm Tùng Vận đã thể hiện một câu chuyện tình yêu trong đi theo chiều gió dựa vào chi tiết hơn là sự ngọt ngào. Anh im lặng nhưng rất cảm động khi đưa nước cho cô trong cảnh khóc. Và cô vẫn khăng khăng muốn hoàn thành cảnh quay mặc dù lạnh đến mức run rẩy khi nói chuyện. Khi khán giả ghi lại hình ảnh hoặc hình cảnh hôn, tai anh đỏ bừng. Và khi người hâm mộ giơ cao tấm biển kêu gọi kết hôn ngay tại chỗ. Những cung bậc cảm xúc tinh tế từ những cuộc cãi vã đến sự hiểu ngầm đã chứng minh rằng ý nghĩa thực sự của những cảnh yêu đương không phải là rắc đường, mà là khiến mọi ánh nhìn đều mang sức nặng. Vương Khải và Đàm Tùng Vận trong đi theo chiều gió, phim Hàng không cũng có thể cho thấy sự ngọt ngào thực sự. Vương Khải và Đàm Tùng Vận vào vai một cặp cơ. Thoạt nhìn, sự kết hợp này có vẻ hơi không cân xứng, một người có tính tình điềm đạm. Người kia có khuôn mặt trẻ trung như học sinh trung học. Tuy nhiên, ngay khi chương trình được phát sóng, khán giả đã bị cuốn hút. Trong phim, hai người họ chuyển từ không ưa nhau sang dần dần yêu nhau. Không có tình yêu ngọt ngào gượng ép theo kiểu công nghiệp, nhưng những chi tiết dần dần làm mềm lòng khán giả. Trước tiên chúng ta hãy nói về lý lịch của hai diễn viên này. Vương Khải là một trong những diễn viên ngày càng lớn tuổi càng quyến rũ. Sau Nirvana in Fire và The Pretender, anh ấy về cơ bản có thể đảm nhiệm bất kỳ vai diễn nào và hiếm khi thất bại. Đàm Tùng Vận thậm chí còn là một sự tồn tại kỳ diệu hơn. Cô ấy có thể vào vai một học sinh trung học ở độ tuổi 30 mà không hề có cảm giác bất hợp lý. Trong The Best of Us và In the Name of Family. Lần này cô thử thách bản thân bằng vai một nữ phi công. Lúc đầu, nhiều người lo lắng cô không thể trụ vững trước hào quang của một diễn viên chuyên nghiệp. Tuy nhiên, ngay khi chương trình bắt đầu, mọi nghi ngờ đều chuyển thành thật tuyệt vời. Cốt truyện của đi theo chiều gió không phải là một khuôn mẫu mới, một tân binh nơi công sở gặp một giáo viên nghiêm khắc, từ xung đột đến thấu hiểu. Rồi đến tình yêu thầm kín. Nhưng ưu điểm của nó nằm ở nhịp độ ổn định và không gây áp lực cảm xúc lên khán giả như đồ ăn nhanh. Nhân vật do Vương Khải thủ vai là mẫu người đàn ông điển hình coi trọng sự nghiệp, có nguyên tắc, tính tình cứng rắn, đặc biệt nghiêm khắc với người mới. Nhân vật Đàm Tùng Vận là người bốc đồng nhưng kiên trì. Lúc đầu, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn, thậm chí còn cãi. Loại xung đột này không phải là màn dạo đầu chỉ để cho ngọt ngào mà là sự báo trước cho sự phát triển của nhân vật. Bản thân chủ đề Hàng không đã mang đến cảm giác căng thẳng. Tai nạn máy bay. Cuộc thi chuyên nghiệp, quy định của ngành, bất kỳ yếu tố nào trong số đó cũng có thể tạo nên một vở kịch đỉnh cao. Walking into the Wind đã không lãng phí lợi thế này. Một số cảnh hạ cánh khẩn cấp được quay gọn gàng, sạch sẽ, không có bất kỳ sự giật gân kéo dài nào, và tính chuyên nghiệp không bao giờ mơ hồ. Mỗi khi Vương Khải mặc đồng phục cơ trưởng và ngồi vào buồng lái, ánh mắt anh trở nên nghiêm túc và thể hiện rõ sự chuyên nghiệp. Đàm Tùng Vận cũng không làm cô thất vọng. Mặc dù có khuôn mặt trẻ thơ, cô ấy vẫn có thể diễn tả được sự bướng bỉnh của một nữ phi công. Nhưng điều thực sự thu hút khán giả là sự mơ hồ kéo dài giữa hai điều này. Không có nụ hễ cố ý, và mọi cảm xúc đều được ẩn giấu trong ánh mắt và những chuyển động nhỏ. Trong một cảnh, nhân vật Đàm Tùng Vận mắc lỗi trong quá trình thao tác và bị cấp trên phê bình, cô ngồi xổm ở hành lang khóc. Vương Khải đi tới, không nói một lời, chỉ đưa cho cô một bình nước. Đứng bên cạnh cô một lúc. Kiểu biểu cảm kiềm chế này có sức lan tỏa hơn nhiều so với những câu nói ngọt ngào. Cảnh hôn là một trong những điểm nhấn của toàn bộ vở kịch. Diễn xuất của Vương Khải trong phân đoạn này đã được cư dân mạng ghi lại và biến thành ảnh GIF lan truyền rộng rãi vì tai anh ấy đỏ bừng. Khán giả có đôi mắt tinh tường và không bỏ sót bất kỳ chi tiết nào, điều này cho thấy phản ứng hóa học giữa cặp chính phú này thực sự rất tuyệt. Sau đó, một thành viên đoàn làm phim tiết lộ rằng phải mất 7 hoặc 8 lần quay để quay cảnh này. Không phải vì diễn viên gì. Ngoài vở kịch,
Tính chuyên nghiệp của hai người cũng đáng được nhắc đến. Vương Khải đã học lý thuyết bay trước, trong khi Đàm Tùng Vân lại đi cụ thể để trải nghiệm buồng lái mô phỏng. Trong quá trình quay phim, có một cảnh quay ngoài trời tại một sân bay với nhiệt độ là âm 10 độ C. Đàm Tùng Vận mặc một bộ đồng phục mỏng, lạnh đến mức giọng nói cũng run rẩy. Nhưng sau khi quay xong, cô lập tức nói đùa với nhân viên, "Cái đây có được tính là hy sinh vì nghệ thuật không?" Vương Khải đưa cho cô một chiếc túi sưởi ấm tay và nói thêm, "Thì em có thể hy sinh bản thân. Nhưng đừng để bị cảm lạnh và làm chậm trễ tiến độ." Kiểu tương tác này trên phim trường khiến khán giả khó có thể không tưởng tượng ra mối quan hệ của họ bên ngoài vở kịch. Sự nhiệt tình của người hâm mộ cũng vượt quá sự mong đợi của đoàn làm phim. Trên mạng xã hội, người hâm mộ chính Phú đã biên tập video và viết truyện fanfic chỉ sau một đêm, điện thoại của hai người và cài làm nhạc chuông điện thoại di động. Các hoạt động ngoại tuyến thậm chí còn được phóng đại hơn. Có lần, Đàm Tùng Vận xuất hiện ở một trung tâm mua sắm, những tấm biển cổ vũ của người hâm mộ tại hiện trường đều có dòng chữ "Ghê xin hãy kết hôn ở đây". Đằng sau sự nhiệt tình này, có phần nào đó là sự phản ứng dữ dội từ sự không hài lòng lâu dài của khán giả với những câu thoại cảm xúc trong các bộ phim truyền hình về nghề nghiệp trong nước. Quá nhiều bộ phim miêu tả tình yêu như một trò đùa vô nghĩa, khiến những bộ phim truyền hình ổn định và vững chắc như Walking into the Wind trở thành một sự thay đổi mới mẻ. Tất nhiên, chương trình này không hoàn hảo. Một số người cảm thấy rằng nửa sau của cốt truyện có phần lê thê và có một số lỗi trong chuyên môn hàng không, nhưng nhìn chung thì ưu điểm vẫn nhiều hơn khuyết điểm. Thành công của nó chứng minh một điều, khán giả không ghét xem cảnh yêu. Diễn xuất của Vương Khải và Đàm Tùng Vận đã trở thành tấm gương cho các đồng nghiệp của họ. Ý nghĩa thực sự của phim tình cảm không phải là sự ngọt ngào được thể hiện, mà là khiến khán giả tin rằng mối quan hệ này là thật. Cuối cùng, đây là một câu chuyện vui. Một phóng viên hỏi Đàm Tùng Vận điều gì khiến anh căng thẳng nhất khi làm việc với Vương Khải. Cô suy nghĩ hồi lâu rồi trả lời, anh ấy cao quá. Tôi phải đứng kiễng chân khi quay cảnh hôn. Vương Khải lập tức trả lời, lần sau tôi sẽ cúi mình. Bạn thấy đấy. Ngay cả những trò đùa cũng được xử lý rất tốt và họ có cảm giác như đang